Mình xin chào các bạn ha. Mình tên là Nguyễn Thanh Bình. Thì hôm nay mình có một cái món hàng mới về. Thì bữa hổm thì mình có một cái bàn phím, xin lỗi, mình có một cái switch. Đây một hộp switch Akko Matcha các bạn. Đây các bạn nhìn. Đây là một cái switch Akko Matcha một bộ luôn các bạn. Thì các cái này thì mình lúp hết rồi các bạn, lúp hết rồi, lúp hết rất là ngon các bạn. Đây một bộ của nó. Thì hôm nay mình lại về tiếp một bộ nữa để mình độ cái bàn phím, độ cái bàn phím game của mình. Các bạn hay kêu mod đó. Mình coi thử bên trong các bạn. Sẵn thì mình khui hàng thì mình cũng kiểm tra hàng sẵn, review cho các bạn xem luôn cái âm thanh của cái matcha này nó có ngon không. Một cái bàn phím độ thì một cái bàn phím mà mod theo ý người chơi game á, thì mỗi người chơi có cái game khác nhau, mỗi người có cái sở thích nha các bạn nha, cũng không ai giống ai đâu, mỗi người có cái sở thích. Đây. Thì trước khi mình bung ra mình nói luôn, đây cái shop này tên là Max Pinterest, mình mua trên Shopee bạn ha, mình mua trên Shopee với giá là 263.000. Thật ra là trong đó ship là 16.000, ship là 16.000, khoảng 240 mấy nghìn đó bạn, ship khoảng 16.000. Mình nhớ mang máng vậy á, tại vì mình được miễn giảm nữa, nhưng mà mình nhớ khoảng 240 mấy nghìn sao á. Đây là của Shopee nè các bạn. Đơn là 263.000, tiền ship hình như mình nhớ là 16.300. Mình nhớ là vậy. Rồi mình sẽ khui bên trong ra nha các bạn nha. Còn nguyên bọc luôn không sao. Mình cũng chẳng quảng cáo cho shop này. Các bạn lên trên Shopee các bạn search Max Pinterest, địa chỉ là 52 nè, phường 7 Phú Nhuận nè các bạn nha, Phan Tây phường 7 Phú Nhuận. Bạn lên các bạn search nhiều người bán lắm, các bạn coi cái nào mà mình thấy mình ưng ý, giá cả hợp lý mình chọn thôi các bạn. Rồi đây, hai chiếc hộp khác nhau nè. Cái này là mình mua về mình tự lúp nè, cái này là công ty lúp sẵn nè các bạn. Đây công ty, các bạn hay kêu Lupi á, lúp sẵn á. Cái này là lúp sẵn, có nghĩa là vô sẵn dầu cho các bạn luôn, 105 205 luôn. Còn cái thằng này thì mình mua về mình tự làm nè các bạn, mình mua về mình tự làm nè. Còn cái này là người ta lúp sẵn, thì cái lúp sẵn nó sẽ có cái hình cái chữ lúp ngay chỗ này, giờ nó hình giọt dầu luôn nè. Các bạn thấy custom switch nè, ring nè. Bây giờ mình coi cái sản phẩm bên trong nó có chất lượng như là cái đợt trước mình mua không nha các bạn nha. Mình tháo ra luôn. Hai hộp các bạn thấy có gần như không có gì khác nhau, đều giống hết, có tem Akko. Cái này thì có thêm phần này rồi, coi thử ra. Rồi hộp giống như hộp khác chút, hộp khác một chút, hộp mở nắp. Rồi coi ha, hộp mở nắp nè. Còn thằng này các bạn coi, kéo ra nó gì nữa bạn, nó của nó như vậy nè. Rồi đó, của nó là như vậy nè. Rồi mình mở ra, cái này tiện cái là để mình lúp á, mình lúp các bạn, là lúp có tiện lắm. Rồi còn cái này thì mở ra, các bạn để lúp mở vô cũng được, mỗi cái nó có cái hay của nó. Giờ mình coi thử cái sản phẩm của mình nha, có như nhau không nha các bạn nha. Rồi không biết như nhau hay không thì tháo con ra là biết.
Rồi tháo thử con ra coi sao. Rồi các bạn đợi mình xíu nha, mình lấy cái hộp rồi. Rồi bây giờ mình sẽ coi thử một con nó như thế nào nha các bạn. Lò xo lớn nha các bạn, lò xo lớn nhưng mà không có 2 tầng nha, lò xo lớn không có 2 tầng. Có dầu. Các bạn coi nè. Bây giờ mình coi cái bộ cũ của mình nha, xem thử rồi nó có gì khác biệt với cái con cũ của mình không. Các bạn hỏi coi làm chi gì, cái con cũ này mình mua lâu rồi, bận quá mình không có làm mấy cái bàn phím được. Rồi đây con cũ của mình nè. Rồi như nhau hết luôn ha các bạn ha, như nhau hết luôn, không có gì khác biệt hết. Chỉ có cái khác là cái thằng kia nó có dầu thôi. Chân tem rồi thì có gì khác biệt không? Có chân tem nè, chẳng gì khác biệt hết. Chân tem nè. Các bạn coi con này luôn, giống y chang, chỉ được cái là lớp sẵn thấy dầu ở trong này sẵn nè, còn ngoài ra thì giống y chang hết. Coi như là không có gì khác biệt hết các bạn ha. Coi như cái lúp với lại không lúp thì không có gì khác biệt, và cái đồ cũ với cái đồ mới của mình thì cũng chẳng có gì khác biệt, chẳng có gì khác biệt. Rồi đây các bạn coi, lò xo không có 2 tầng đâu nha các bạn, lò xo có 1 tầng thôi nhưng mà lò xo lớn. Rồi ok. Bây giờ thì các bạn sẽ hỏi mình làm cho bàn phím nào. Đây mình làm cho bàn phím này. Đây thì cái bàn phím này, để cho nó gọn lại nha. Đó rồi mình làm cho bàn phím này. Cái bàn phím này là cái bàn phím để mình thường chơi game, nhưng mà có nhiều điểm thì mình cũng chưa nghĩ. Đây các bạn coi nha. Dãy bên này thì tất cả các phím là Acrobat. Acrobat có một cái đặc thù là cái khoảng chạy nó rất là tốt các bạn, nó không có bị cấn phím cao lắm. Lấy mấy con Acrobat ra đây các bạn. Acrobat khi mà nó chạy cái đường chạy nó tới đây nè, là nó còn dư một đoạn, là các bạn thấy nó còn dư một đoạn nè,
Đó. Để mình là mở đèn sáng hơn nha các bạn nha, mà đợi xíu mình sẽ mở đèn sáng hơn. Đó. Thì các bạn nhìn nha bạn, đây cái khoảng chạy con này nè, nó không có bị cấn phím bao giờ hết bạn. Đó, nó còn dư đoạn nè. Đó, cái stem nó còn dư ra đoạn nè. Còn cái con xanh này nè là chắc chắn là nó sẽ chạy hết rồi các bạn. Đó, chạy lúc luôn nè, các bạn nhìn thấy nó chạy lúc luôn nè, quay lên lúc luôn nè. Thì tại sao mà mình mạnh dạn mình thay cái con xanh này? Bởi vì đơn giản á, là cái mạch của mình á, mạch của mình hiện giờ đang là mạch xuôi nha các bạn. Nè, mạch xuôi nè. Đây các bạn nhìn đèn nè, mạch xuôi nè. Đó, nên là mình mạnh dạn mình thay thôi chứ không có gì cả. Đây, mình tháo một con bạc ra và một con kia cho các bạn xem nè. Con bạc thì lại 4 chân nha các bạn. Con bạc 4 chân. Và đặc biệt là lò xo của nó là xo lớn nhưng mà nó dài, lực nó mạnh hơn rất là nhiều. Cái khoảng chạy của con bạc á, cái chân chạy của con bạc chân tem đó các bạn nhìn nè. Đây, mình coi thử chiều dài chân tem luôn nha các bạn nha. Nhiều bạn nói là để mình mod làm cái gì để cho người bán mod cho rồi chơi thì mình tự làm nó vui hơn các bạn. Có ví dụ như mình giao người ta thì tất nhiên dễ rồi đó. 1426 nha các bạn nha. Rồi, coi một con xanh nè. Các bạn coi thử con xanh nè. Lò xo con xanh ngắn hơn rất là nhiều nha các bạn nha. Đây nè, lò xo con bạc với lò xo con xanh nè. Đó, lực con bạc. Nên là dân chơi game á, mê con bạc. Nhưng mà bữa cách đây khoảng vài ngày thì mình mượn một cái bàn phím sử dụng cái Akomatcha xanh này, Akomatcha này thì mình chơi rất là ngon, mình cảm thấy nó cũng ổn lắm nên mình mua về mình test thử với các bạn, với lại coi thử âm thanh nó như thế nào. Chứ còn lực lò xo là chắc chắn là nó nhỏ hơn rồi, nhỏ hơn, ngắn hơn luôn đó các bạn. Rồi bây giờ con này là 1426 chiều dài của con tem này là 1426 đúng không? Bây giờ mình sẽ cho các bạn coi con tem này nè. Đây mình nhìn thấy, mình để trên này là mình thấy nó nhỏ, ngắn hơn rất là nhiều nè. Rồi bây giờ mình coi thử coi nó ngắn bao nhiêu đúng không? Rồi bây giờ mình coi thử nha các bạn nha. Đó các bạn nhìn nè, 1346 à, ngắn hơn rất là nhiều. Thì nhiều bạn cứ nói là sợ cấn cái nút, đặc biệt là mấy cái nút mà mình hay chơi game nè, WSAD nè, là chơi mà mình chơi xe tăng á, là mình sẽ tiến tới lùi ngang trái hoặc phải nè. Thì trái hoặc phải nè thì các bạn thấy là nó cấn phím, thì mình chơi Aco bạc là không bị nha các bạn. Nhưng mà cái con này mình đang để trong này thì không phải là Aco bạc. Con mà đang để trong này của mình là mình dùng nó là con, các bạn nghe tiếng chạch không? Nó không phải Aco đâu nha các bạn nha. Đó. Rồi bây giờ để mình dỡ tất cả lên cho các bạn luôn nha, nó không phải Aco. Đó, cái bàn phím độ để dân độ chơi game á, cho các bạn nhìn. Nó có nghĩa là không phải trên cùng một bàn phím là dùng, có nghĩa là tại sở thích thôi các bạn, mỗi người một sở thích mà.
Đó, mình chơi thì con này là Keyboard Round cũng ngon lắm bạn, cũng không có bị cấn phím nữa. Các bạn muốn biết cấn hay không, các bạn lấy tờ giấy, các bạn lấy tờ giấy mỏng á, lót vô, lấy tờ tiền đó, các bạn lát vô kéo thử. Nếu mà ra thì nếu mà kéo nhẹ nhàng không bị xước gì hết thì không bị cấn. Đấy. Các bạn coi các cái góc này nè cũng không bị nè, là mình biết liền nè. Mà hên cái này là mạch xuôi nên là mình không có lo lắng nhiều. Bây giờ mình sẽ thay nha các bạn nhé. Các bạn sẽ thấy nó đèn nó rất là đẹp. Đó. Bây giờ để mình đã lấy hết cây cáp ra hết rồi. Đây là bộ cây cáp trò chơi con mực. Đó, các bạn. Đó. Thì bây giờ mình tới cái là lấy cái switch ra. Để nhổ cái switch ra thì các bạn kỹ thì mình sẽ tắt cái mình tắt cái để mình, các bạn muốn nhổ nóng cũng được, còn không các bạn tắt cái công tắc đi, nó không có lên đèn, mình nhổ cho nó an toàn. Còn các bạn muốn để cũng được. Thì có hai loại cây. Cái cây này các bạn ra ngoài mua nhổ nó rất là im tay, nghĩa là mà nó có một cái điểm dở so với cái cây zin á, cái này nó cao dài lắm nè. Các bạn đưa vào mấy cái khe, mà mấy cái khe trên này nè đưa được, nhưng mà rất là khó. Thì mình không biết nói gì sao nữa. Nhổ thì rất là ngon, nhưng mà có một điều là nhổ mấy cái ở giữa thôi, chứ nhổ mấy cái mà ở phía trên như ở dưới góc bên phải là nó dướng dữ lắm, nên là mình ít dùng. Các bạn có thể dùng cũng được. Cô bạc thì xài rất là ngon, nhưng mà bây giờ mình muốn thử mình đổi qua matcha, mình coi cái cảm nhận nó như thế nào. Aco, những cái Aco với cái box mình xài rất là ok các bạn. Và đặc biệt cái bàn phím này á, cái Aco là nó vừa nó khớp luôn, nó nhẹ nhàng á. Mà các con keyboard á thì một hồi nhổ nó nặng lắm các bạn. Rồi, vậy là xong hết rồi các bạn ha. Đó, bình thường nè, các bạn thấy nè, cái con này nó là mạch xuôi nè. Rồi, giờ mình vô nha các bạn ha. Thì trước khi vô mình nói âm của con này. Còn âm của mấy con matcha nè các bạn, nó ấm hơn, trầm ấm hơn, còn này đanh hơn nè. Còn mấy con matcha nè nó im hơn. Lực nhấn thì con này vẻ nặng hơn. Rồi, bây giờ mình vô thử cho các bạn. Các bạn hỏi là có rung không, thì con nào nó cũng có rung rất nhẹ thôi. Nhưng mà chắc chắn rằng một cái điều á là những cái con này nè bụi nít vô hơn, còn cái con này thì bụi nó sẽ vô nhiều hơn. Còn mấy con này thì mấy con
ở giữa nó có tiếng chạch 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 chạch, cũng không quá lớn không nhỏ. Hồi xưa là mình mê con này lắm, mình mê mấy con keyboard rau lắm các bạn. Bây giờ thì sau khi xài qua mấy con Acrobat, cái chơi game xài Acrobat xong thì mình thích Acrobat luôn rồi. Nhưng mà để thử mấy con matcha coi sao đó các bạn ha. Rồi mình thử rồi. Rồi thử matcha coi. Matcha thì 3 chân, Acrobat cũng 3 chân, keyboard rau cũng 3 chân. Đây các bạn. Rồi mình thử nha. Rồi vậy là xong rồi các bạn. Các bạn nhìn thấy nè, lên bàn phím nhìn rất là chắc chắn, màu xanh khá là đẹp. Coi đèn nó như thế nào các bạn ha. Rất là đẹp nha các bạn nha. Bây giờ mình sẽ thử. Đèn rất là đẹp. Rồi mình sẽ thử nha các bạn nha. Rồi mình sẽ gắn các cây cáp vô các bạn ha. Như vậy là mình đã gắn các switch xong. Giờ bây giờ mình sẽ gắn các cái cây cáp ha. Gắn mấy phím này trước. Ổn. Nào thì mình sẽ tính sao. Rồi gắn hết giờ tính.
từ. Rồi, ok. Ăn lộn. Lúc này mình để sao đi. Ring bao để sao đi. F2. Đây. Chấm số 0. Không con nào không? 4 con này. Rồi bây giờ là chụp hình. Rồi. Đây, xong rồi các bạn. Còn gì sai chỗ nào mình sẽ chỉnh sao. Trước mắt tạm thời vậy. Rồi. Nghe âm thanh thử nha các bạn ha. Không relax, nó start không relax. Cái sai nào thì mình sửa sao. Giờ test màu ảnh trước chứ đó. Test đèn cái cũng ổn. Đó. Nó không đẹp như mấy thằng này nữa bạn. Nó không đẹp giống mấy thằng này. Đèn cũng được nhưng mà nó không đẹp giống mấy thằng Acrobat. Acrobat trắng này nó lên đèn nhiều hơn. Test thử âm thanh nha.
cái con này nó đánh á, cái âm nó có vẻ nó thốc hơn các bạn. Nó to hơn, đi ở ngoài thì có vẻ nó đầm hơn, nhưng mà vô đây có vẻ cũng được các bạn, nghe âm thanh thì cũng tạm thôi. Chứ còn có lẽ do mình thần tượng con này quá hay sao không biết. Cái âm thanh này mình vẫn thích hơn, nhưng mà sao mình xài bên kia chắc là để vài bữa nữa mình thử cái cây cáp các bạn. Có lẽ là cái bộ cây cáp kia nó là ASA nên cái âm nó khác cái âm này. Cái con này là con Cherry, chuẩn Cherry mà mình thấy cũng ổn, không hay lắm thôi, nói chung là cũng ổn. Đánh cũng rất là ổn các bạn. Thì màu sắc thì mình nói là nó tạm thôi chứ còn mà nói mà nó lên màu như cái con này, tại vì nó màu xanh nên nó che bớt đèn rồi. Nó lên màu như con này thì chắc nó không lên màu được như con này. Lực nhấn thì cũng ok, nhẹ hơn Aqua. Con này nhấn chưa đều. Không có hiện tượng rơ, nhưng mà âm thanh nghe chưa hay, bị rỗng các bạn. Tại vì cái con này mình để đèn mà tắt đèn hết thì nó đẹp lắm. Tắt đèn hết nó rọi xuống phía dưới nền đẹp lắm, dưới cái nền này các bạn, đẹp lắm. Nên là mình không có mod cái đế đó, các bạn thấy đèn đét gầm, mình không có mod cái đế nên dẫn tới là cái tình trạng là nó bị rỗng. Rồi thì nói chung là cái Aqua Matcha thì âm thanh nghe cũng được các bạn, âm chắc, cũng ấm, chắc ấm, không có hiện tượng rung lắc nhiều, lực nhấn vừa phải, nói chung xài cũng ngon. Nhưng mà nếu cho mình chọn lựa một bàn phím để mà thuần game, để chơi game, để chơi cụ thể luôn, đó là chơi Tomb Raider với War Thunder, thì mình sẽ chọn những con Aqua.
chứ mình không chọn Akko Matcha. Akko Matcha được thôi, chứ còn mà theo mình á, cảm nhận cá nhân của mình thì mình sẽ chọn Akko bạc chứ mình không chọn Akko Matcha. Thì để khẳng định lại điều này thì mình xài thử một thời gian coi sao. Mình sẽ chơi vài lần game, coi cái kết quả nó như thế nào với cái lực nhấn, rồi khi mà chơi cái cảm nhận của game, cái cảm giác thì mình sẽ có cái đánh giá sau. Chứ trước mắt thì sau khi gắn vô xong test thử âm, lực nhấn, hành trình chạy thì mình lại thích con Akko bạc hơn. Thích con Akko bạc hơn. Nếu mà mua thì mình sẽ mua Akko bạc, mình không mua Akko Matcha. Mặc dù mình có cả hai loại, nhưng mà sau khi mới thử gọi là cái cảm giác thôi thì mình sẽ chọn Akko bạc chứ mình sẽ không chọn Akko Matcha. Rồi để có một thời gian nữa, sau khi xài một thời gian nữa rồi mình sẽ tính, mình có cái cảm nhận rồi mình sẽ tính. Chứ còn trước mắt thì có vẻ mình thích Akko bạc hơn. Rồi, tới đây thì mình xin kết thúc cái video test thử cái Akko Matcha, Sweet Akko Matcha trên cái bàn phím MK870. Mạch này là mạch xuôi nha các bạn, nó có mạch ngược nữa, MK870 mạch ngược nữa, CMMK MK870 mạch xuôi. Akko Matcha thì mình test trên cái bàn phím này, mình cảm thấy nó nói chung là ổn, tạm được. Nếu mà nó vừa ngon thì chắc là mình sẽ, nếu mà để cho mình chọn lựa theo cái cảm nhận cá nhân của mình, nói chung là cảm nhận xài á, thì mình sẽ chọn những con Akko bạc mình dùng. Chọn Akko bạc mình dùng, chắc chắn mình sẽ không chọn thằng này. Hồi xưa thì mình thích Keyboard Round, hồi xưa mình rất là thích, nhưng mà bây giờ thì mình sẽ không xài. Sau khi xài con này xong nó không có bị cấn phím, mạch ngược mạch xuôi gì cũng được, âm thanh nó thì nghe cũng rất là giòn, nó đanh. Hay là cái lực nhấn nó nặng, chơi game rất là sướng. Tất nhiên là nó sẽ không phải là cái sở thích của những bạn mà chuyên đánh băng bản. Chuyên đánh băng bản thì các bạn nên tìm những con này, cái Keyboard Round, lực nó nhẹ lắm các bạn, mà nó có cái khớp xuống tới nơi là bạn cảm nhận, bạn nhả lên liền được. Rồi tới đây mình xin kết thúc cái video tại đây. Xin chào, chúc tất cả các bạn thành công.